Trong video này, tôi muốn cho bạn thấy một ví dụ phức tạp hơn một chút, nơi độ dốc của hàm có thể khác nhau tại các điểm khác nhau trong hàm. Hãy bắt đầu với một ví dụ. Ở đây, tôi đã vẽ đồ thị hàm f của a bằng a bình phương. Hãy xem xét điểm a bằng 2. Vậy a bình phương hoặc f của a bằng 4. Hãy dịch a một chút sang phải. Vậy bây giờ a bằng 2,001 f của a là a bình phương sẽ xấp xỉ bằng 4,004. Hóa ra giá trị chính xác, nếu bạn lấy máy tính ra và tính toán, thực ra là 4,004,001. Nhưng tôi sẽ chỉ nói 4,004 là đủ gần. Vậy điều này có nghĩa là khi a bằng 2, hãy vẽ điều này trên đồ thị. Vậy điều chúng ta đang nói là nếu a bằng 2, thì f của a bằng 4, và ở đây trục x và trục y không được vẽ theo tỷ lệ. Về mặt kỹ thuật, chiều cao dọc này phải cao hơn nhiều so với chiều cao ngang này, vì vậy trục x và trục y không cùng tỷ lệ. Nhưng nếu bây giờ tôi dịch a đến 2,001, thì f của a trở thành khoảng 4,004. Vậy, nếu bạn vẽ lại tam giác nhỏ này, điều này có nghĩa là nếu tôi dịch a sang phải bằng 0,001, f của a tăng lên gấp 4 lần, bằng 0,004. Vậy trong ngôn ngữ của giải tích, chúng ta nói rằng độ dốc, đó là đạo hàm của f của a tại a bằng 2 là 4. Hoặc để viết điều này ra bằng ký hiệu giải tích của chúng ta nói rằng d ra của f của a bằng 4 khi a bằng 2. Bây giờ, một điều về hàm này, f của a bằng a bình phương là độ dốc khác nhau đối với các giá trị khác nhau của a. Điều này khác với ví dụ chúng ta đã thấy trên slide trước. Vậy hãy xem xét một điểm khác. Nếu a bằng 5, vậy thay vì a bằng 2, bây giờ chúng ta có a bằng 5, thì a bình phương bằng 25, vậy đó là f của a. Nếu tôi dịch a sang phải một lần nữa, đó là một dịch chuyển rất nhỏ cho a. Vậy bây giờ a là 5,001, thì f của a sẽ xấp xỉ 25,010. Vậy, điều chúng ta thấy là bằng cách dịch a lên 0,001, f của a tăng lên gấp 10 lần. Vậy, chúng ta có DDAF của a bằng 10 khi a bằng 5. Bởi vì f của a tăng lên gấp 10 lần so với a khi tôi thực hiện một dịch chuyển rất nhỏ cho a. Vì vậy, một cách để thấy tại sao đạo hàm khác nhau ở các điểm khác nhau là nếu bạn vẽ tam giác nhỏ đó ở các vị trí khác nhau trên này. Bạn thấy rằng tỷ lệ giữa chiều cao của tam giác trên chiều rộng của tam giác là rất khác nhau tại các điểm khác nhau trên đường cong. Vậy ở đây, độ dốc bằng 4 khi a bằng 2, nhưng bằng 10 khi a bằng 5. Bây giờ, nếu bạn mở một cuốn sách giáo khoa giải tích, một cuốn sách giáo khoa giải tích sẽ cho bạn biết rằng d ra của f của a. Vậy f của a bằng a bình phương. Vậy đó là d ra của a bình phương. Một trong những công thức bạn tìm thấy trong sách giáo khoa giải tích là cái này, độ dốc của hàm a bình phương bằng 2a. Tôi sẽ không chứng minh điều này, nhưng cách bạn tìm ra điều này là bạn mở một cuốn sách giáo khoa giải tích đến bảng công thức, và nó sẽ cho bạn biết đạo hàm của 2a, của a bình phương bằng 2a. Và thực sự, điều này phù hợp với những gì chúng ta đã tính toán. Cụ thể, khi a bằng 2, độ dốc của hàm 2a là 2 nhân 2 do đó bằng 4. Và khi a bằng 5, thì độ dốc của hàm 2 nhân a là 2 nhân 5 bằng 10. Vì vậy, nếu bạn từng mở một cuốn sách giáo khoa giải tích và bạn thấy công thức này rằng đạo hàm của a bình phương bằng 2a, tất cả điều đó có nghĩa là đối với bất kỳ giá trị nào của a, nếu bạn dịch nó lên trên bằng 0,001, đã là một giá trị rất nhỏ, bạn sẽ mong đợi f của a tăng lên 2a. Đó là độ dốc hoặc đạo hàm nhân với mức độ bạn đã dịch sang phải giá trị của a. Bây giờ, một chi tiết rất nhỏ, bạn biết đấy, tôi đã sử dụng các ký hiệu xấp xỉ này ở đây, và đây không phải chính xác là 4,004, có thêm 1,001 nằm ngoài đó. Hóa ra là 0,001 thêm này, thứ nhỏ bé này ở đây, là do chúng ta đã dịch a sang phải bằng 0,001. Nếu thay vào đó chúng ta dịch nó sang phải bằng giá trị cực kỳ nhỏ này, bạn biết đấy, thì số hạng lỗi thêm này sẽ biến mất. Và bạn thấy rằng lượng mà f của a tăng lên chính xác bằng đạo hàm nhân với lượng mà bạn dịch a sang phải. Và lý do tại sao nó không phải là 4,004 chính xác
là vì đạo hàm được định nghĩa bằng cách sử dụng những dịch chuyển cực kỳ nhỏ này cho A thay vì, bạn biết đấy, 0,001, và trong khi 0,001 là nhỏ, nó không phải là cực kỳ nhỏ. Đó là lý do tại sao lượng mà f của A tăng lên không được cho chính xác bởi công thức, mà chỉ được cho xấp xỉ bởi đạo hàm. Để kết thúc video này, chúng ta hãy xem qua một vài ví dụ nhanh khác. Ví dụ bạn đã thấy là nếu f của A bằng A bình phương, thì bằng công thức của sách giáo khoa giải tích sẽ cho bạn biết rằng đạo hàm bằng 2A. Và vì vậy, ví dụ chúng ta đã xem qua là nếu A bằng 2, f của A bằng 4, và nếu chúng ta dịch A, vậy nó lớn hơn một chút thì f của A là khoảng 4,004. Và như vậy f của A đã tăng lên gấp 4 lần. Và thực sự, khi A bằng 2, đạo hàm bằng 4. Hãy xem xét một số ví dụ khác. Giả sử thay vào đó f của A bằng A lập phương. Nếu bạn đến một cuốn sách giáo khoa giải tích và tra cứu bằng công thức, bạn thấy rằng độ dốc của hàm này, một lần nữa, đạo hàm của hàm này bằng 3A bình phương. Vậy, bạn biết đấy, lấy công thức này ra khỏi một cuốn sách giáo khoa giải tích. Vì vậy, điều này có nghĩa là, vì vậy cách giải thích điều này như sau. Hãy lấy A bằng 2 làm ví dụ một lần nữa. Vậy, f của A hoặc A lập phương bằng 8, đó là 2 mũ 3. Vì vậy, nếu chúng ta cho A một dịch chuyển rất nhỏ, bạn thấy rằng f của A là khoảng 8,012. Và hãy thoải mái kiểm tra điều này. Lấy 2,001 mũ 3, bạn thấy rằng nó rất gần với 8,012. Và thực sự, khi A bằng 2, đó là 3 nhân 2 bình phương, bằng 3 nhân 4, bằng 12. Vậy công thức đạo hàm dự đoán rằng nếu bạn dịch A sang phải một chút, f của A sẽ tăng lên gấp 12 lần. Và thực sự, điều này là đúng. Khi A tăng lên 0,001, f của A tăng lên gấp 12 lần, bằng 0,012. Chỉ một ví dụ cuối cùng, và sau đó chúng ta sẽ kết thúc. Giả sử f của A bằng hàm LOD, phải không? Vì vậy, tôi sẽ viết LOD của A, và tôi sẽ sử dụng logarit cơ số E. Vì vậy, một số người viết nó là LOD ln của A. Vì vậy, nếu bạn đến sách giáo khoa giải tích, bạn thấy rằng khi bạn lấy đạo hàm của LOD của A, vì vậy đây là một hàm trông giống như vậy. Độ dốc của hàm này được cho bởi một phần A. Vì vậy, cách giải thích điều này là nếu A là bất kỳ giá trị nào. Một lần nữa, chúng ta hãy tiếp tục sử dụng A bằng 2 làm ví dụ, và bạn dịch A sang phải. Bằng 0,001, bạn sẽ mong đợi f của A tăng lên một phần A, đó là bằng đạo hàm nhân với lượng mà bạn tăng A. Vì vậy, trên thực tế, nếu bạn sử dụng máy tính, bạn thấy rằng nếu A bằng 2, f của A là khoảng 0,69315. Và nếu bạn tăng f, và nếu bạn tăng A lên 2,001, thì f của A là khoảng 0,69365. Vì vậy, nó đã tăng lên 0,0005. Và thực sự, nếu bạn nhìn vào công thức cho đạo hàm, khi A bằng 2, D ra f của A bằng 1/2. Vì vậy, công thức đạo hàm này dự đoán rằng nếu bạn tăng A lên 0,001, bạn sẽ mong đợi f của A chỉ tăng lên một nửa, và một nửa của 0,001 là 0,0005. Đó chính xác là những gì chúng ta có, phải không? Khi A tăng lên 0,001, đi từ A bằng 2 đến A bằng 2,001, f của A tăng lên một nửa. Vì vậy nó kết thúc tăng lên khoảng 0,0005. Vì vậy, nếu bạn vẽ tam giác nhỏ đó, nếu bạn muốn, là nếu trên trục ngang, cái này tăng lên 0,001, trên trục thẳng đứng, LOD của A tăng lên một nửa, vì vậy 0,0005. Và vì vậy, 1/1 A đó, hoặc 1/2 trong trường hợp này, khi A bằng 2, đó chỉ là độ dốc của đường này khi A bằng 2. Vậy là hết về đạo hàm. Có 2 thông điệp mang về từ video này. Đầu tiên là đạo hàm của một hàm chỉ có nghĩa là độ dốc của một hàm. Và độ dốc của một hàm có thể khác nhau tại các điểm khác nhau trên hàm.
Trong ví dụ đầu tiên của chúng ta, nơi f của A bằng 3A, đó là một đường thẳng, đạo hàm là như nhau ở mọi nơi, nó là 3 ở mọi nơi. Nhưng đối với các hàm khác như f của A bằng A bình phương hoặc f của A bằng LOG của A, độ dốc của đường thay đổi, và do đó độ dốc hoặc đạo hàm có thể khác nhau tại các điểm khác nhau trên đường cong. Vậy đó là điểm mang đi đầu tiên. Đạo hàm chỉ có nghĩa là độ dốc của một đường thẳng. Điểm mang đi thứ hai là nếu bạn muốn tra cứu đạo hàm của một hàm, bạn có thể mở sách giáo khoa giải tích của mình hoặc tra cứu Wikipedia và thường nhận được công thức tính độ dốc của các hàm này tại các điểm khác nhau. Vì vậy, với điều đó, tôi hy vọng bạn có một sự hiểu biết trực quan về đạo hàm hoặc độ dốc của các đường thẳng. Hãy tiếp tục đến video tiếp theo.